Dr. Cupid đẹp để yêu. Dr. Cupid yêu để đẹp. Như vậy chúng ta đã xác định được đội thua rồi. Thì cho anh biết cảm giác của em như thế nào. Rất tuyệt vời anh ạ, tụi em là đội thắng đó anh. I know. Việt, cảm xúc của các bạn thế nào? Chúng em rất là sảng khoái ạ. Sảng khoái. Còn Linh? Thì em không biết làm nào nên em phải giữ các bạn nam để cho đội em còn thắng. Và cuối cùng đội em là đội thua đúng không? Vâng, vẫn thua. Xin chúc mừng đội em thua vẫn vui. Và xin chúc mừng đội 3 thành viên, các bạn đã giành chiến thắng 5-2. Hình phạt của đội thua là phải đi nấu cơm cho đội thắng. Các bạn thắng ơi, các bạn không phải làm gì hết. Các bạn cứ việc chill và thưởng thức bữa cơm từ đội thua của ngày hôm nay. Chúc mừng đội thắng. Có một điều quan trọng nữa. Và lương thực ở đâu? Thì các bạn hãy nhìn ra biển. Tất cả hai đội cùng phải chung tay để lấy lương thực về mới có cơm mà ăn. Các bạn nam bơi ra và một lần các bạn chỉ lấy được một gói lương thực. Các bạn nữ ở trên bờ phụ các bạn nam mang lương thực về. Và mô tô nước của chúng tôi chỉ đậu đó có 5 phút. Các bạn phải tranh thủ. Hãy cùng sẵn sàng. 3 2 1, sẵn sàng. Cố lên. Wow. À, bơi rồi. Đố biết anh nào bơi nhanh hơn. Em nghĩ là anh. Em nghĩ là quần xanh nha. Em nghĩ là ở giữa nha. Bên phải nha. Bởi bên phải biết sao không? Rất chuyên nghiệp. Bên phải. Ở giữa, em nghĩ là ở giữa. Bơi chuyên nghiệp. Bên trái nó không biết bơi. Nói chung là ngon. Nói chung là bữa tối hôm nay ngon. Chết rồi em ơi, tự nhiên lại thấy bạn nhân nổi bật rồi. Có khi mỗi ngày mình ấn tượng một anh mất. Hiện tại là đang thấy Nhân nổi bật nhất này. Nhân lại trở thành idol các chị em rồi. Lại hậu cung tranh đấu rồi. Ước gì thì ra đỡ Nhân kìa. Eo ơi. Bà này đến này bà nhanh lắm rồi. Đi ra đỡ đồ ăn của bọn mình đi. Masterchef đã lấy về rồi đấy à? Lên. Mở kiểu gì? Đây nè, mở đây nè. Mở chỗ này nè. Mình thấy mặc dù có vẻ như nhìn bề ngoài thì anh Nhân là người giành được nhiều lương thực nhất ha, nhưng mà anh Việt và anh Công cũng đã cố gắng rất là nhiều và mình luôn tôn trọng điều đó. Em. Wow, nặng quá. Có đậu với cái Ủa đâu? mấy cổ. Có vẻ đang thi mê Việt này. Mê Việt á, mê Việt hơn á là nhờ bữa ăn trưa đó anh. Nguy hiểm quá, thấy chưa? Khi mà đến với cái game tiếp theo nữa, không biết là mấy anh con trai là có bị ảnh hưởng tinh thần gì không. Nếu là em nhé, em sẽ bơi sống chết để em lấy được càng nhiều bao càng tốt. Ở đây em thấy là thậm chí là có người còn đi bộ cơ. Là rất là thong dong kiểu vậy. Cá nhân của em thấy là cái game này nó là một game khá là hay để cho cả các bạn nam đánh giá về body các bạn nữ. Còn các bạn nữ thì là đánh giá về cái năng lượng, Sự quyết liệt. cũng như sự quyết liệt của các bạn nam. Các bạn nữ là bắt đầu đánh giá về các bạn nam này, lúc lên bờ là bắt đầu soi, bắt đầu Đúng, chính xác, trao đổi, chính chứ xác. còn trước đó là chưa thấy có cái việc đó. Lúc mà Việt ấy bơi lên ấy rất là nhiều lần mà thi ra, thực sự ấy, nếu mà mình là một người tình cảm mình sẽ rất là tập trung, mình rất là muốn kiểu nói những cái câu với cả những người mà mình có tình cảm. Anh thì anh sẽ phụ giúp người anh thích, chứ anh không phụ giúp hai đứa lại đâu. Còn em cảm thấy Trang là cũng khá là thích sự quan tâm của Công. Còn anh thấy hình như là Linh, Mai Diệu Linh đến đây chỉ là để lên hình hay sao ấy. Không có để ý gì hết. Đến phần này là chưa thấy thể hiện rõ ràng là thích ai. Qua cái phần thi này á, thì em thấy được cái góc nhìn của những cái bạn nữ. Ví dụ như Vivi là rất là trực diện. Vivi sẽ bị thu hút bởi cái người đàn ông là nhìn mạnh khỏe, vóc dáng đẹp. Bạn sẽ nhìn trực diện vào vấn đề.
Nhưng mà ở Thi á, thì Thi lại thể hiện mình là cô gái có sự quan sát hơn, tình cảm hơn một chút. Tại vì Thi nhìn thấy Việt như vậy thôi, nhưng thực ra là Việt có đóng góp mà thế này thế kia, và bạn ra bạn đỡ phụ Việt. Thường hai người với những cái tính cách nào đó phù hợp với nhau thì tự nhiên họ sẽ kết nối lại với nhau. Lúc các bạn xuất hiện ý, thì em chia sẻ là em ấn tượng bởi bạn Đan Thi, vừa xinh đẹp vừa thông minh. Sau đến lúc mà unbox và vali thì em ấn tượng bởi bạn Trang, kiểu hồn nhiên ngây thơ ấy. Nhưng đến cái vòng này thì kiểu con trai yêu bằng mắt ấy, thì em lại bị ấn tượng bởi bạn Vivi. Nhìn vóc dáng bạn này, nếu mà ở ngoài đời em nghĩ là bạn đấy cũng có thể là đi thi, có thể là được hoa hậu hoặc á hậu gì đấy. Và em để ý thì lúc mà khi mà chơi game ấy thì bạn Vivi là cái bạn duy nhất ở bên team này mà ghi được điểm, rất là khỏe khoắn. Đây. Củ cải trắng, dưa leo với cà rốt, ôi quá trời đồ. Cái này nhẹ lắm. Anh ném đi, đỡ phải đi. Nặng lắm à? Mang hết về đi nào baby. Đi rồi. No way. Đi được 3 vòng rồi. Dưa leo ạ. Ức gà, mì tôm, Lê, ổi, thịt bò, thịt bò, thịt gà. củ đậu. Em bảo gà xào rau củ với cả bò xào hành tây kìa. Mình ăn xào, mình nấu canh đi ạ. cái này nấu canh, cái này nấu canh, cái này sống cũng được. Thịt gà thì một là mình nướng, hai là mình áp chảo cũng được. Thứ hai hộp này nếu mà không ăn nước thì làm mì xào bò cũng ngon. Thôi em nghĩ này để mọi người ăn nhiều này. Mình luộc tất cái đống này đi, xong đổ tất mì vào. Đợi nó nở ra, mọi người ơi. Xong rồi ăn sẽ no, chứ không là chết đói đấy. Phương án như vậy thì đội thắng cuộc. Xin được phép bỏ qua. Nếu mà bây giờ đội thắng mà không đồng ý kiến với cả cái ý kiến đấy thì thôi đội thắng bản thế thôi, để đội thắng nấu cho. Thắng thua bây giờ không quan trọng rồi. Quan trọng là chúng ta phải được ăn ngon mọi người ạ. Mình Không ăn chỉ ngon. là đội thắng ăn mà tất cả chúng ta đều Người phải thua không ăn. ăn mà. Mọi người cùng nhau bắt tay làm. Sao anh chơi ác quá vậy? Chơi kỳ quá à. Vẽ hộ em cái tóc một cái. Đây trước mặt nè. Ok, cảm ơn rất nhiều. Ví dụ mà ở chương trình này mà anh muốn match với một người thì anh nghĩ là anh sẽ match với người đó tới cuối chương trình, hay là anh muốn thử với nhiều người? Thì thực ra đầu tiên anh nghĩ kiểu có những thứ mà mình muốn mà mình cũng không làm được ấy. Anh chưa biết là ngày mai ngày kia nó sẽ có những thử thách gì, sẽ có những cái gì Mọi người, uống nước ép à? Ok, thank you bạn. Cảm ơn anh. Con gái trước nhá. Cảm ơn anh. Thank you. Bây giờ gọt dưa chuột hay là gọt cà rốt đây? Rau củ thì luộc. Cứ thế mà bổ thôi chị ạ. Trái cây thì gọt, rau phải củ gọt thì đó. mình sẽ Thế luộc. cái này có phải gọt không? Gọt hết. Công ơi, anh ra đốt bếp đi. Cái này đã phải ướp đã. Bếp than. Đây có cách rồi. Có dầu hỏa. Bắt tiền đấy. Không biết đâu. Đâu Anh phải chịu trách nhiệm với em đi, rất đau. Anh thổi đi, nhanh lên. Con gái em tính trẻ con lại thích làm nũng vào người mình thích. Đúng. Đúng không? Thực ra nếu là một người phụ nữ mà sâu sắc sẽ chọn Công đấy nhá. Công nó điềm đạm đấy. Công có sự điềm đạm Không. riêng đấy. Đàn ông Bây giờ em là phụ nữ em sẽ không chọn Công. chắc chắn em chọn cậu quần vàng này. Được. Quay về đây với chị là hạnh phúc thôi. Em thì ngay từ đầu em đã muốn tìm hiểu nhiều người. Ví dụ anh bước vào chương trình anh thích em đi, rồi anh thích em sẽ thích em từ đầu tới cuối, hay là anh muốn tìm hiểu như bạn nữ khác nữa? Anh thì anh nghĩ là anh sẽ thích từ đầu đến cuối. Cái style là vậy hả? Có nghĩa là khi mà anh gặp một người ấy thì nếu như Nhưng công mà nhận visual của Việt anh với có cảm cả xúc với họ Thi luôn là thì là anh sẽ rất hợp Visual nhau. đẹp. Em nhìn được trong cái ánh mắt của anh một cái sự gọi là good boy. Không biết là nó có thật hay không nhưng mà em feel được như vậy đó. Anh là biết đôi đúng không? Bản thân anh ấy thì anh cũng không bao giờ nhận là anh tốt hay đánh xấu, mà là kiểu anh muốn để cho
Người khác cảm nhận. Người khác cảm nhận. Quan điểm yêu ấy là sẽ tìm hiểu nó thật là kỹ. Tại vì anh cũng đã từng va phải những cái mối tình kiểu gọi là easy come easy go. Thì mình rút ra bài học thôi. Thứ nhất là nó sẽ làm tổn hại cái trái tim mình. Thứ hai là nó rất tốn thời gian. Đấy, anh đã trải qua một vài mối tình như thế luôn rồi. Cho nên bây giờ đối với anh thì mọi thứ nó sẽ rất là phải nó thứ nhất nó nghiêm túc, nó chỉn chu. Mình cũng thể hiện được một cái sự tôn trọng nhất định với cả phụ nữ. Đó, làm nũng tiết. Để em che. Anh lại không nhìn thấy. Lâu thế, đến nay còn lâu mới được ăn. Nhiều khi cặp đôi này là không ai cạnh tranh với ai đó. Mà nhìn visual cũng hợp nhau chứ. Cái gì cũng cần thời gian mà em. Anh cứ làm đi, để em lau ôi cho anh. Ba người kia ngồi ngoài kia xuống ha. Chị em mình 4 người mà lại thua. Lẽ ra mình nên chơi mưu hèn kế bẩn ngay từ đầu. Cảm ơn nhá. Chả vậy thì sao? Ước gì lúc nào cũng được có người lau mồ hôi cho ấy. Ôi cái đấy là đơn giản. Rửa rồi. Thịt bò sẽ phải ướp một chút. Không phải ướp đâu. Thịt bò xào thôi mà, có phải nướng đâu mà ướp. Anh nghĩ chưa được đâu, còn cần phải đập tỏi nữa. Mình sẽ xào thịt bò xong mình thả vào mì nhá. Như vậy là đủ rồi đó. Và mình ăn thêm. Em nghĩ là 4 hộp mì thôi. Em với anh phải xong kiếm hợp bích. Không phải ướp đâu, xào luôn. Xào luôn à? Không phải ướp đâu, xào luôn. Trang có vẻ nhắm được cái đối tượng mà mình có thể chinh phục được rồi hay sao á. Đối tượng an toàn nữa, không ai chạm với mình luôn. Thực ra cũng vừa đủ thời gian để mà có thể nhắm được rồi. Bây giờ mới biết Công là hay thích đánh du kích. Không, chị ơi, anh ấy toàn kiểu tập kích thôi. Đánh du kích bởi vì sao? Có nghe đánh du kích nhưng mà đánh một người một, từng người một. Từ nãy giờ là có Linh là chưa rõ ràng nhất là thực sự thích anh nào đúng không? Linh đến với đảo tình yêu chỉ để gọt trái cây và lên hình thôi. Khi nào mà có một mình ấy là anh ấy mới tán tỉnh thôi. Còn đông người là anh ấy ngại. Đấy, thấy chưa? Đấy chị thế đoán thì đúng em chưa? phải xem xét lại lựa chọn của mình. Thế tức là anh là lựa chọn à? Ở đâu em ai biết này. Cũng đúng là trong chuyện tình cảm, việc mình nên làm thường xuyên là mình phải tìm hiểu kỹ. Nhưng mà đâu đó ở một cô gái còn trẻ này vẫn tin vào tình yêu sét đánh. Anh thì anh tin vào con tim với cả linh cảm. Đúng rồi, em nhìn khi mà bởi vì trong tình cảm thì mình phải để cảm xúc nhiều hơn lý trí nó mới vui. Không, mà em nhìn vào mặt anh là em thấy cái chữ cảm xúc nó hiện rõ trên mặt anh luôn ấy. Ôi trời ơi, em nghĩ và em tưởng tượng mà ai mà là người yêu anh đi thôi, chạy mà anh nhìn người yêu anh chắc người yêu anh phải kiểu đắm đuối luôn ấy. Thế em có phải là người feel được không? Thì em feel được là anh có một đôi mắt như thế. Hai người này nói chuyện với nhau có vẻ hợp sóng hơn ha. Ở đây có vẻ như là có một cặp đôi với là một người rể. Nguyên một ngày hôm nay trải qua là em thấy cảm xúc của mình nó bị nhảy rất nhiều nha. Mình kiểu mình phải Bình tĩnh lại. Còn anh thấy em là một cô gái năng lượng ấy. Mà anh thì tính cách của anh thì nó hơi hướng nội với cả là nó hơi trầm ấy. Nếu mà có người yêu mà kiểu năng lượng kiểu người ta tiếp thêm cho mình thì nó hay. Đúng trái rồi, giấu em nhau, nghĩ, trái giấu đúng rồi, nhau. trái giống nhau thì thường sẽ hút nhau. Nói thế có khác gì, chúng ta rất hợp nhau. Mùi gì thơm nhỉ? Hay thôi để mình vào trong kia phụ giúp nhóm thua cuộc nhá. Ok, vào xem có gì góp ý rồi lát nữa anh vào sau. Trời, em thích nghe tiếng sông lắm á. Tại em là cô gái thích healing. Không, cô gái núi đồi. Kiểu tuổi thơ của em không có biển kiểu vậy. Đó, thấy không? Đơ luôn nè. Kiểu bạn Thi này, bạn tương tác với bạn Nhân nó không có tự nhiên ha. Cảm giác là nó sẽ bị gồng á. Đúng, còn với bạn Việt là thấy rất là thoải mái. Anh có muốn tham gia cùng hội em không? Thì đang vào đây để xem có cần giúp gì không thì giúp mà. Hay để anh biết gọt không? để anh thái cho. Anh lại thái à? Anh thích bổ hoa quả các kiểu. Kìa có một chàng trai đến bên cạnh. Gọt trái cây. Linh tấn công đi Linh ơi. Tấn công đi. Ở nhà em hay nấu nướng không? Có. Không nấu thì lấy gì mà ăn? Chiều nào cơ? Chứ mà hôm nay team của anh mà không có em thì đúng là một thiếu sót lớn đấy. Ây à, thế là ý gì đây? Là team hay là team?
là nhóm của chúng mình ngày hôm ra là nay. nhóm. Ra là nhóm. Mới chỉ chạm đến được nhóm của anh chứ chưa chạm đến được team anh đúng không? Sao em nghĩ em chưa chạm được? Ai biết đâu đây. Thời tiết này mà bị cảm lạnh á. Nó cảm giác thế, tại vì kiểu như mình ngâm nước lâu ấy. Không, Cái tớ thấy giọng của cậu kiểu bị ốm từ buổi sáng Ừ, rồi. em chả biết, em có nhìn thấy đâu. Team anh như thế nào mấy ngàn em chả biết. Có khi mỗi ngàn anh lại để một cô. Con gái biết ít thôi. Hoặc là biết nhiều thì mình nên trả vờ là biết ít cũng được. Biết. Ok, sẽ trả vờ biết ít nha. Ê, thế gọi là vì yêu mà cứ đâm đầu đó. Rồi khí, rồi các thứ đấy. Có nghĩa là những cái nguyên tố ấy. Luật tâm thức thì nó sẽ đi theo là vũ trụ được sinh ra từ những cái nguyên tố. Mọi người ơi, Con người chúng ta cũng là những nguyên tố. thịt cũng sắp xong rồi, trái cây cũng ngọt rồi thì bây giờ mình sẽ làm một vài món mì mọi người ăn cho lấy lại năng lượng. Hôm nay rất là mệt rồi. Sao em làm nó đơn giản thế? Đây. Anh em còn xử lý được một cái hộp mì. Nếu mà em để ý kỹ thì nó sẽ có những cái âm thanh gọi là âm thanh cuộc sống. Thậm chí là em có thể nghe được những cái khoảng lặng. Anh hay để ý những cái đó nhé. Thi có vẻ ngượng đấy. Bị đơ. Lúc là việc lúc chạy đi là đã thấy khác rồi. Đấy, thấy cười đơ lắm. Trong tình yêu cũng thế. Sẽ có những cặp đôi cứ nghĩ là những cái chuyện đó là chuyện hiển nhiên mà người ta không để ý đến điều đó. Mặc dù anh nghĩ đó là những cái thứ mà sẽ giúp cho cái ngọn lửa tình yêu của mình nó cứ cháy tại vì nó là những cái điều không bao giờ thay đổi. Đó là cái bài học mà em học được ở cái mối tình gần nhất. Cái sự dịu dàng và lời nói là một cái điều gì đó vô cùng quan trọng. Khi mà người ta đồng hành cùng nhau một thời gian đủ lâu thì người ta lại quên đi những cái mà thường ngày mình nên làm, kiểu như thế. Em cũng khá là ấn tượng với anh ấy, tại vì cho từ lúc sáng tới bây giờ nó cũng có nhiều điểm thay đổi. Đúng là ông bà nói chẳng bao giờ sai, là đừng bao giờ đánh giá người ta qua vẻ bề ngoài hoặc là qua cái nhìn đầu tiên kiểu vậy. Cặp đôi này vào ăn cơm thôi. Wow. Xong rồi hả? Xong rồi ạ? Dạ thôi. Tâm sự xong đấy. Wow, em ngửi thấy một mùi thơm gì đấy. Mùi làm ta điên lên vì nó. Hận các người. Wow. Ai cho các người thắng bọn tôi. Trời ơi. Nãy giờ mình cũng ngồi nói xấu đó em. Dạ vâng. Thì em cũng nói xấu khá nhiều đó ạ. Chúng ta đã bỏ thuốc độc vào cho hai người đó. Bỏ thuốc độc vào bát ba người này. Đúng rồi. Không, hai người thôi. Không bỏ. Trời ơi, các anh nam của em thật là tuyệt vời, các chị của em. Một bữa ăn thật là tuyệt vời. Em bỏ thuốc độc bát của nó này. Không, em không ăn đâu, sợ quá. Ổi này ngâm nước biển rồi hơi nhạt nha. Cái thịt gà đấy chắc mình ngâm xuống biển mát anh ạ. Cảm ơn các đầu bếp tài năng nhất khu đảo này nhá. Trời ơi, cảm ơn rất nhiều. Hôm nay tụi em được ăn một bữa ăn thật là tuyệt vời. Đúng rồi, ăn đi, ăn rồi sống cho tử tế và lần sau có gì cố gắng thua nhá, cho người ta thắng đấy nhá. Từ thắng một lần nha, mai nhớ. Không được thắng nữa đâu nha. Ông biết nói anh đi học tiếng Trung hả? Anh không? Để sẽ pha lama. Nhìn rất sớm á? Để sẽ pha lama. I don't know. Được. Nhìn sợi mì dai giòn thế là hợp lý. Đúng giọng của con trai Bắc. Bạn này là con trai Trung mà. Tôi người miền Trung bạn ơi. Sao miền Trung mình vẫn giống giọng Bắc vậy nhở? Không, kiểu giọng Sài Gòn đúng không? Không, chưa giống lắm nha. Kiểu giọng điệu ấy, chị hiểu không? Ý là cái cách nói chuyện gì. Nhưng mà Tính cái gì? anh cực kỳ thích con gái Sài Gòn mà nói giọng Hà Nội ấy. Em mời mọi người nha, em quên. Lâu em vẫn lại tập nói giọng Hà Nội đây anh ạ. Em thử nói giọng Hà Nội đi. Em đang nói giọng Hà Nội đây. Chưa giống à? Chưa giống à? Anh thấy giống đấy. Không thể giống rồi. Nếu mà muốn ngon đó là hồi nãy là lấy cái thịt bò nó trụng mì tôm ăn luôn. Là cái nước bò nó ra ngọt ngọt. Đâu, xào xong rồi mới tính ra là mới bảo là thèm ăn mì. Ngon không cậu? Thịt bò này là Trang xào đấy. Trang ơi, ra thịt bò dai quá vậy. Không ai Không thành đâu. Không, thịt bò là dai là do thịt bò chứ không phải do em nha. Nhưng mà thịt bò dai thì được nhưng mà mong là người đừng dai. Bạn công mà. Bạn bỏ cái bộ sút ra nhìn bạn rất là khác luôn ấy. Trông đẹp trai hơn. Duyên. Vừa nãy em ở đây em tưởng em là tiểu tam không á.
Hai người đó tán nhau quá trời. Chính vì là tán nhau quá cho nên là thịt bò mới dai đó. Không phải thịt bò này quá mà. Nếu mà hai người thành đôi thì chắc là mối tình mọi người cũng dai như một thịt bò luôn á. Nhưng mà công nhận em nấu ngon đấy. Không dai lắm, anh nhai xong em rồi. cảm ơn, vâng. Công nhìn Trang suốt nha. Em là miếng hành tây. Nhìn quá trời nhìn luôn á. Bất ngờ luôn, tức là từ đầu giờ mình đánh giá Trang là một cô bé rất là vô tri. Cô bé này đến đây chỉ để ăn uống ôm gấu bông thôi. Nhưng mà không ngờ ở những cái giờ phút quyết định, tức là khi mà có anh Công, có ông mình đang nấu bếp, thì Trang thể hiện tất tật vai trò của một người phụ nữ đứng kế bên lau mồ hôi. Và lau mồ hôi cỡ đó thì anh nào mà không đổ. Em cũng đang rất là phân vân. Ngay từ đầu là em đã ấn tượng với Việt, cho nên em đang cân nhắc coi là nên ship Việt với ai. Tại vì Việt với Thi á, thì visual rất là đẹp. Nhưng mà khi mà Việt ngồi với Linh á, thì nó ra một cái mood rất là dễ thương. Tại vì cái bạn Việt này nè là bạn rất là thích chăm sóc người khác, rất là quan tâm, rất là tử tế. Lúc mà ngoài biển ấy, Vi tỏ rất là rõ là thích Nhân. Mà không phải sao ngồi vào bàn anh là em thấy kiểu hai người không có tương tác lắm ấy. Nhưng mà ở phần này là em thấy Công tương tác với Thi nhiều hơn. Tương tác bắt đầu nhiều hơn, nghĩa là có thể là Công cũng cảm nhận được một cái thiện cảm nào đó từ Trang. Nhưng mà bạn vẫn mở cái đối tượng ra, là mình vẫn có thể tương tác, vẫn có thể tìm hiểu thêm đó. Vẫn thấy là mình tương tác rất là vui vẻ với bạn Thi bên cạnh. Đây để anh thử miếng khác nhá. Không dai lắm đâu, ăn được. Nhai được, ngon lắm. Ăn mấy miếng mỏng mỏng ấy thì nó Rất không là dai. thơm. Thực sự là mì tôm ngon mà. Giấy đây, Giấy. Em thì em thấy vui có vui nhưng mà kiểu mình vẫn hơi ngượng ngượng với các bạn gái ấy. Nhưng mà quan trọng là có để ý ai chưa? Để ý thì có. Anh để ý ai chưa? Anh cũng có. Rồi xem cảm nhận của Chúng ta có đúng không? có đúng không nha? Xem ai viết thư cho ai là rõ nét nhất. Ồ, công nhận được 2 lá thư luôn nhỉ. Càng xem nha, em càng thấy Công thú đúng không? càng xem càng thấy Công thu hút hơn. Viết dài phết mà chữ còn hơi xấu. Ê, em bảo hay là bây giờ anh em mình thử đọc thư cho nhau nghe đi. Giờ mình mà biết được 4 lá thư này nhá, là gần như là mình sẽ biết được là ai viết cái nào luôn. Không, em đọc em chả biết là ai luôn đấy. Chơi không? Chơi luôn à? Chơi. Ngại gì khi mình biết bơi. Anh Công anh suy nghĩ. Chắc trong lá thư đó có cái gì? Nó không có gì cả nhưng mà anh vẫn hơi 50-50. Muốn là có cái gì anh giữ cho riêng mình. Hoặc là Anh sẽ đọc một lá thôi. Ok. Ok. Ok à? Anh đọc trước à? Anh đọc trước đi. Anh đọc to lên xem nào. Không cảm thấy chỗ nào mà không đọc được thì có thể không đọc. Có một cái lá thư này bất kỳ ai nhận được thì cũng chắc chắn là sẽ không biết là ai. Nội dung là 3 bông hồng đỏ chèn giữa cành xanh, thì thầm nói nhỏ muốn tìm hiểu anh. Viết thơ luôn, viết thơ em nổi da gà luôn nè. Với một người mà viết lá thư thơ này thì hồi em đoán là ai? Chắc là Thi. Chắc chắn nó không phải là Vi rồi, Vi không được thơ. Em đoán được ai rồi? Em đoán được. Cảm giác rất giống một bạn. Tự nhiên em nói như thế anh cũng... Trời ơi. thế à, nhưng mà anh không nghĩ lại dễ đoán như vậy đâu. Sau khi mà em vừa nói như vậy thì anh cũng nghĩ Em nghĩ là đến Thi như vậy, không? nhưng mà Trang cả á. Không, em nghĩ là Linh. Mình loại trừ Thi đi, Mỹ Thi sẽ viết cho Việt. Chưa chắc. 4 bạn nữ thì bạn Công này nhận được 2 lá thư của 2 bạn nữ. Không, chắc chắn sẽ có một lá thư của Trang. Ghê thì Bạn này có vẻ thơ văn lai láng phết. Trông của em có vẻ dài đấy. Chắc ngày xưa có vẻ chuyên văn không? Đại của em chữ xấu em đọc mãi không ra. Ảo thật đấy. Em cảm thấy khá tò mò về anh. Muốn biết thực tế anh là người như thế nào, làm công việc gì. Cái này anh không cho biết được. Kệ em. Và lại càng tò mò không biết là anh có thích em không. Nhận bức thư này em muốn giữ gì đấy? em muốn gửi lời chúc đến anh. Em muốn gửi lời chúc đến anh sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong những ngày tiếp theo. Hy vọng là chúng ta sẽ trở thành một cặp đôi hạnh phúc nha.
trái tim. Sao ai viết cho Việt? Linh. Linh à? Em cũng cảm giác là Em Linh. cảm giác đây là Linh nha. Chứ em không Really? cảm giác là Thi. Không cảm giác là Thi à? Đúng, không cảm giác là Thi. Không, nhưng em vẫn nghĩ là Thi đấy. Trời, ok thì mình cược đi ha, mình Ok, cược xem ai đúng ai Thôi để sai. mình coi lần này là phái nữ đúng hay phái nam đúng. Khó nhỉ, cái này cũng khó. Hãy có nhờ, hãy tin nhờ. Cái này là khó với anh em mình, còn bạn đấy là có thể bạn ấy sẽ đoán được. Không, em không đoán được thật. Thề luôn. Còn cái thư của em thì em thấy em cũng gọi là khoanh vùng được. Cũng rất ngắn gọn. You are my goo. Vi. Đơn giản ngắn Vi gọn. chắc Tại vì chỉ luôn. còn lại một option đó thôi. Không nói nhiều, yeah my gu. Đúng. Mình xin xác nhận chủ bức thư này là bạn Thi. Linh cảm của em Ách bảo là bạn ý. Với cả đấy cũng là điều em mong muốn. Hồi hộp quá cả nhà yêu ơi. Việt là mong muốn bức thư đó là của Thi kìa. Đúng rồi. Nhưng mà chưa chắc đâu. Thử đoán xem là có người mình gửi thư có nhận ra không? Hồi hộp quá cơ. Ai đây? Nếu mà không phải thì nữ trả lời sao? Mà Vi kiểu không liên quan tới tôi. Tôi. Hey. Em nghĩ là của Linh. Có cái nào của Linh không? Của Linh đó. Anh sẽ làm nghề gì hợp với Linh hơn? Một người trải nghiệm như Linh sẽ hỏi tò mò công việc của bạn trai. Đúng rồi. Đúng rồi. Cái kiểu đấy là kiểu của Linh. Mà cái nét cười ngượng này. Sao đi qua mình à? Đây có phải bức thư em viết cho anh không? Khúc này hơi ngượng lâu nha. Nào, cực bao nhiêu nào chồng? Dạ bức thư này Ơ kìa. Chương trình. không phải của em. Thấy chưa em đã nói. Trời ơi. Anh ăn hành rồi anh ơi. Dear anh đẹp trai, hôm nay là ngày đầu tiên tất cả chúng ta gặp nhau và chúng ta đã có rất nhiều những trải nghiệm tuyệt vời và thú vị cùng với nhau. Nhân bức thư này em muốn gửi lời chúc đến anh sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong những ngày tiếp theo. Hy vọng là chúng ta sẽ trở thành một cặp đôi hạnh phúc nha. Ok, với cái bức thư này ấy, bạn không viết chữ nhân mà bạn vẽ một hình người tượng trưng cho nhân là người, cũng khá là thú vị. Thứ hai là trong bức thư thì rất là ngắn gọn theo những cái trải nghiệm của ngày hôm nay. Với cả bức thư này thì mình đoán bức thư này là của bạn Vi. Đôi khi có những cái nó ngắn gọn thì nó lại là một cái sự thú vị. Chơi hết, một ăn cả ngã về không. Hello. Đọc bức thư này thì rất là băn khoăn nha. Cái cảm giác không được đọc ấy. Nhưng mà hay, tại vì nó cũng khá là đúng với cả những cái gì mà mình cảm nhận được. Mình sẽ đi nhìn từng người một trước. Ngồi đây đi. Đây à. Nhưng mà đưa cho ai bây giờ? Như tôi muốn zoom vào Vi. Ủa sao hỏi? Nghe theo con tim hay lý trí đây? Mạng lên buồn quá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trời, ai biết tên kỳ cục đó. Còn không biết tên của mình luôn ạ. Tôi chắc không phải xem đâu. You are my moon. Sao anh đó là em? Bờ biển Mách Bảo. Trời đất Mách Bảo. Tổ tiên Mách Bảo. Tổ tiên Mách Bảo. Đây là bức thư của em. Wow. Congratulations. Trời ơi, nhưng đoán được là em thấy rất là bất ngờ nha. Bởi vì khó thế cũng đoán được mà thư của em khó đoán lắm. Rất là khó luôn.
Vừa mừng ấy là cuối cùng may quá nhận ra, nhưng vừa ngại với cả mọi người xung quanh kiểu tự dưng mình đi viết thư cho một chàng trai. Nhưng mà cũng vui, nếu mà không nhận ra còn ngại hơn. Có 2 lời nhắn nhủ, mà một là ngắn và 2 là dài. Cả hai thì mình cảm nhận là cũng rất là chân thành. Để chọn một thì cũng rất là khó. Mình có thể đọc lại một lượt. Là của bé Trang đó. Vậy là bức thư dài rất là dài của bé Trang. Còn bức thư mà thơ là của bé Thi. Đúng rồi. Cái quan điểm của mình trong tình yêu thì tình cảm nó sẽ đến từ hai phía, nên chắc là mình cũng sẽ có câu trả lời của mình. Mình sẽ chọn là thư bên tay phải. Đọc qua nội dung thì mình dự đoán chủ nhân của bức thư này là bạn Thi. Ủa, là Công chọn Thi hả? Không có chọn Trang hả? Bức thư dài dài là của Thi hả? Dạ, Ôi, thế thì đúng mới rồi. Kiểu Trang Ok, sẽ ok. hay kiểu thơ trẻ con mà. Ánh mắt của Trang đang buồn kìa. Anh có nhận được một bức thư, đọc những cái câu đầu tiên anh cảm thấy anh nghĩ đến một mình. Ấy chưa, vậy là cuối cùng Thi lại viết thư cho Công kìa. Một lúc của Không Công phải là chọn Việt. Thi. Tính ra hai bạn này tương tác không nhiều nha. Không nhiều, không Chỉ có mới một- bắt đầu cái đúng bữa ăn tối rồi. thôi. Giờ không phải thì sao anh? Một chút hơi hụt hẫng nhưng mà mình vẫn tin là đây là một câu trả lời đùa. Anh sẽ lại quay lại lều của anh. Ok. Ba bông hồng đỏ Đó, chèn thì giữa cành xanh, thì thầm nói nhỏ muốn tìm hiểu anh. trời ơi, tôi lại giận ngay ốc thêm lần nữa. Vâng, đây là bức thư của em ạ. Quá bất ngờ về cặp này luôn á. Rồi Trang buồn luôn. Bao nhiêu công tình nãy giờ chăm sóc chậm mồ hôi. Tưởng người đàn ông đấy là an toàn. Thực chất là không an toàn. Wow, bất ngờ. Mà Công Thi Trang là bất ngờ nha. Và em đang có một cái dấu chấm hỏi là mình có bỏ lỡ qua cái khúc nào giữa khoảnh cái khắc tình cảm nào? giữa Công với lại Thi không ta? Nếu như có cái phút mà mình bỏ lỡ thì chắc chắn nó phải nằm ở trên cái bàn ăn lúc mà Công với Thi ngồi gần nhau. Không biết là giao lưu cái gì, nói cái gì trong lúc đó. Cũng như Vũ Anh dự đoán mà Công rất là hút. Công sẽ là sự lựa chọn của nhiều bạn, ít nói, cười lại rất là hiền lành, An toàn. an toàn. Mọi người có bao giờ nghĩ là cái option này có khi nó lại là một option mạo hiểm không? Đúng rồi. Tức là mình sẽ cảm thấy là mình rung động, mình thích ở giai đoạn đầu thôi. Nhưng mà nếu như mà cái người đàn ông này họ ngồi với ai, họ cũng để lại một cái sự rung động đó, một cái ấn tượng cho cái đối tượng Đúng mà đấy, ngồi cái với đấy họ. đúng đấy. Thực ra Công là người mà nếu là con gái nhá, anh nghĩ là Công là người khó an toàn đấy. Có an toàn Khó. hơn. Khó Không an toàn an bởi toàn. vì Công sẽ đặt cảm xúc và không nói ra nhiều với nhiều người. Đấy là cách nghĩ của anh về Công. Kiểu là những người khác sẽ không ít nói. rõ được hết những Được cái hết. cảm xúc và suy nghĩ của Còn Công. trong ba chàng thì chàng Nhân kìa là dễ là bắt được top nhất. Nhưng mà em nghĩ là Nhân với cả Vi sẽ hợp Hợp với đôi. nhau. Tại vì tính thoải mái ấy, sẽ kiểu vui ấy. Dr. Cute biệt đẹp để yêu. Thực ra là em trong đầu em có hai đáp án. Mình nghĩ là ngày hôm nay mình với cả bạn Linh thì lại không cùng đội, mà trong bức thư lại ghi là trải nghiệm cùng nhau rất tuyệt vời, thì nên là mình quyết định là chọn bạn Thi. Lựa chọn này là về lý trí, về logic hơn là thiên về cảm xúc, nhưng mà thật tiếc là nó đã sai lầm. Nếu bảo như là dành cảm xúc cho bạn nào nhiều nhất thì chắc là bạn Linh. Linh cố tình làm khó bạn Việt đó. Vì là nếu mà Linh viết trong thư ấy là cậu tớ thì chắc chắn là bạn ấy sẽ nhận ra. Nhưng mà Linh cố tình viết là anh, xưng em. Mà bình thường ấy Linh với Việt giao tiếp thì không bao giờ xưng anh em cả. Và Linh cũng không viết một cái tình tiết nào có liên quan đến hai người cả. Linh không thích bất cứ một cái gì đến dễ dàng cả. Cái gì đến càng dễ thì đi càng nhanh. Mà cái gì càng khó ấy mà bạn ấy vượt qua được ấy
thì Linh nghĩ rằng là sẽ là một chặng đường dài tiếp theo, cho nên là Linh thích như vậy. Wow. Wow. Có hải sản của em thích rồi đấy. Trừ món mì. Nắm tay nhau luôn. Nắm tay luôn. Nắm tay luôn chứ. Trời, em không thể tưởng tượng là hồi chiều mới ăn mì tôm. Nó làm anh không nỡ động chạm bất kỳ một cái gì ấy. Em động rồi, anh động đi. Không biết là em cứ ngồi với anh là em buồn cười, em không anh không được để em cười nữa. Hai cái này của em nó sẽ làm xấu em. Có thể mình cười Trong lòng. trong lòng. Mình rót cho em nhá. Dạ vâng. Chưa biết là nên cầm thế nào đấy. Em nghĩ nó hợp lý đó. Em muốn mình cheer trước. Cheer cho first date ạ. First date. Anh rất vui được gặp em và anh cảm ơn vì được gặp em. Cảm ơn anh vì viết lá thư đó là của em. Ôi ơi, lần đầu viết thư đó anh ngại lắm. Chưa bao giờ tôi ngồi lãng mạn như này luôn đấy vợ. Đúng rồi đấy. Tiếc là anh cũng mong muốn là sẽ nhận được một bức thư, và mong muốn hơn là mình sẽ nhận được một bức thư của người mà mình cũng thích. Khi mà anh nhận được bức thư anh đọc lên thì anh đã nghĩ đến em. Hay quá, anh đã đọc ra được bức thư. Bây giờ anh hãy thực hành nhiệm vụ của mình đi. Lời hứa bóc tôm cho em ăn. Okay. Phải lâu rồi em mới đi date kiểu lãng mạn như vậy. Mang một miếng. Cảm ơn anh. Em vẫn còn nhớ món bò lúc nãy. Em còn nhớ câu chuyện đằng sau món bò lúc nãy nữa. Nghe nói là có ai đó đã tấn công anh và Nghe nói à? thì cũng có biết là như thế. Anh đã mong đến những phút giây mình ngồi chuyện trò song tay nắm tay. Lúc ta là tay vấn đề anh cần về sự anh sẽ đôi tay. Có lẽ đây là lúc để mình lựa chọn con tim. Bây cho anh vài phút feel like sipping lean. Trời ơi, Quan tiệm rất hoa. Wow. Đôi này hợp nhau quá. Visual hả? Sea view. Sea view còn có cả bể bơi. Sáng mai dậy sớm nằm ngắm bình minh. Có dậy được không? Ê, nước mát nha. Nước mát. Lâu lắm rồi không có buổi hẹn hò lãng mạn như này. Không còn gì để nói nữa. Thoáng nhá. Ok, lên rượu trước nha. Trời ơi, em đây sợ say lắm nè. Uống được nhiều không? Quan trọng là phải là uống cùng với ai. Đúng rồi. Tại sao mình lại uống? Hôm nay mình có nhiều lý do để nói chuyện đấy. Cheers. Chúc mừng ngày đầu tiên. Ăn mì trước nha. Hay là ăn bít? Mì vừa ăn trưa nay xong, ăn bò đi. Ăn bò đi. Thế đổi đĩa ra. Nhìn món khoai tây. Nhớ gì đúng không? Bơ đường của em đâu, trời ơi. Nhưng mà tối nay thì bơ đường ăn buổi sáng ok nha. Ăn buổi tối thì mình có nước sốt. Lúc anh đọc bức thư thì anh cũng hơi bất ngờ. Tại vì không nghĩ đây là một bức thư. Đúng với cả câu nói ngắn gọn xúc tích là anh đã nghi đó là em rồi. Sao lộ vậy ta? Cái lá thư đó để một người khác đọc nha thì em nghĩ sẽ khó đoán lắm. Bởi nó không có một thông tin gì. Khó đoán lắm. Khó đoán dữ chưa? Như thế nó mới dễ. Đối với anh, ví dụ trên phương diện nếu mà hôm nay anh tiếp xúc với cả 4 cô gái, đối với cái tính cách mà ngắn gọn xúc tích ấy, thì mình chỉ thấy là có mỗi Vi thôi. Thật sự luôn. Thẳng thắn là đi chỉ thẳng có vào Vi trong thôi. tâm à? Đi thẳng vào trong tim luôn, chỉ có Vi thôi chứ không có ai nữa hết. Không biết vào thông tin vào đến đoạn nào rồi. Chắc cũng là cái nhân duyên thôi. Này, xúc thêm một chút nữa. Một điều mà từ sáng cho tới bây giờ anh vẫn tò mò nhất. Em trước đi. Anh thử nhìn em này và anh đoán đi. Chắc đoán tuổi trước nha. Dựa trên những gì mà mình thấy thì
Anh nghĩ em khoảng 27. Sao ta? Ủa sao có người đoán đúng tuổi mình vậy ta? Ôi chết rồi. Ôi đúng luôn đấy hả? Không, mình nhìn vào cái đôi mắt, mình nhìn vào cái cách nói chuyện, mình nhìn vào cái thần thái thôi, chứ còn ăn mặc này nó cũng chỉ là phong cách. Rồi là tuổi đúng rồi đúng không? Một phần thưởng rồi đấy. Ôi chết rồi. Giờ nghề nghiệp mới căng này, nghề nghiệp nó thật sự là nó rộng quá. Để đoán tuổi anh trước đi. Đoán tuổi á? Cũng 27. Cho 3 cơ hội. Một 96. cơ hội đã được bỏ qua. 96 hả? Còn một cơ hội. Nữa hả? Lùi hay tiến nhỉ? Bật mí đi. Nhân Chắc tầm 95. Không, Nhân nó phải 99. đó là Nhân Thế chắc á? chắn phải trẻ hơn Vì. Lùi. Really? Một con số 9 9 là đúng rồi đấy. 8. 98. Được cũng được. Cũng hợp nhau nữa. Thực ra là không dám đoán nhỏ hơn nữa. Đúng Chỉ rồi dám đấy. đoán là vậy hả? Rồi xong tuổi tác. Nhưng mà anh nghĩ ai đoán anh thì cũng nghĩ anh, thậm chí có người đoán anh còn 90. Trời ơi. Phần quan trọng mà em rất là mong chờ. Sau khi bọn anh về phòng, bọn anh cũng có những cái câu chuyện riêng của góc đàn ông với nhau. Chuyện nhắc đến em ở trong câu chuyện của bọn anh là em là một người về tuổi thì bọn anh đoán là trẻ nhất. Anh đoán em bao nhiêu tuổi? Anh đoán em 21 tuổi. Thật luôn à? Anh nói em 21 tuổi hả? Anh đoán em 21 tuổi. Thật ra anh nói em 21 tuổi. Anh thấy trẻ mà. Anh nói đúng rồi đó. Bạn Khéo Công quá. này á, rất là để ý và rất là thông minh nha. Em nghĩ là bạn chưa chắc thực sự nghĩ bạn này 21 tuổi đâu. Đúng rồi. Nhưng bạn chỉ đoán như vậy thôi. Ghê vậy. Đúng luôn 21 tuổi. Đúng luôn. Wow. Ôi, em không ngờ là anh đoán một lần là anh đúng luôn vậy đó. 21 tuổi là sinh năm 2003. 2002 anh. Tại vì hôm nay là chưa tới sinh nhật của em. Trời, thi 2K2 hả? Công chắc 25 tuổi. Không, 2K2 cũng hợp lý mà. Công chắc Công đã 95. không, 98. Không, Công cũng phải là tầm Em nghĩ khoảng là đầu 27, chỉ. 28, anh nghĩ vậy. Em nghĩ có khi hơn ấy, phải 28, 29 cơ. Đang câu chuyện tuổi thì em thử đoán tuổi của anh. Em nhớ hồi chiều anh có nói với em một câu là nhìn anh như thế thì anh nghĩ là anh sẽ già hơn em 10 tuổi. Em nghĩ là anh chỉ lớn hơn em tầm 6-7 tuổi thôi. Tầm 28 tuổi. Anh không hơn em 10 tuổi. Anh hơn em hơn 10 tuổi. Anh hơn em Hơn 10 tuổi. hơn 10 tuổi. 90 á. Vậy là bằng tuổi Thế 92 bằng 91. Tức là ban đầu anh bảo em là có thể anh sẽ hơn em 10 tuổi. Nhưng mà sau khi mà anh biết được tuổi thật của em thì Really? hơn em hơn 10 tuổi. Are you serious? Anh thiệt á hả? Anh nói thiệt á hả? Anh hơn em hơn 10 tuổi. Vậy là anh hơn em hơn 10 tuổi. Anh 33 tuổi. Anh 33 tuổi. Wow, thôi chia đi anh. Em bất ngờ quá à. Không ấy, em nghĩ anh ta cùng lắm như là 28 tuổi. Thật ấy. Em thấy tuổi tác trong cái chuyện tình cảm thì nó thế nào? Nó không quan trọng. Không quan trọng. Với em, miễn sao mà cả hai người tìm thấy điểm chung là được. Cả hai người hợp nhau là được. Cái hợp nhau nó cũng khó lắm nha anh. Nếu mà hợp rồi thì tuổi tác không còn quan trọng đúng không? Rồi. Tuổi tác chưa bao giờ là quan trọng. Em thấy hơn 10 anh 33 tuổi thì nó vẫn trẻ. Bây giờ tới nghề nghiệp nhá. Em đoán anh trước đi. Anh có làm trong nghệ thuật không? Cũng có một chút nghệ thuật. Một chút nghệ thuật. Yes or no? Yes. Ok. Đó, cho như anh. Cặp đôi đây là cặp đôi trực diện. Mọi thứ là cứ luôn thẳng. Người mẫu hả? Cũng có một chút người mẫu. Khó quá hả? Thôi bật mí đi. Bởi vì nghệ thuật nó rộng quá ấy. Thời trang. Anh làm về mảng thời trang. Cụ thể. Cụ thể hơn là kinh doanh thời trang.
Vậy đâu phải là nghệ thuật đâu ta? Tại vì nghệ thuật còn nó phải kiểu thổi hồn vào gì? Còn nằm bên cạnh với nó, tại vì anh cũng thiết kế luôn. À, thiết kế. Anh cũng thiết kế luôn. Tâm hồn sẽ luôn luôn là nghệ thuật, vẽ vời, hát hò, nhảy múa. Thế bây giờ anh đoán em đi. Làm mới làm đẹp đúng không? Phẫu thuật thẩm mỹ. Là sao? Phẫu thuật thẩm mỹ là làm đẹp về phẫu thuật thẩm mỹ. Nhân hỏi em thích làm đẹp đúng không? Phẫu thuật thẩm mỹ. Không, nhưng mà như này vui ạ. Về tính cách cặp đôi này khá tương đồng, khá hợp nhau, đúng không? Hợp có sóng. tiếng phu thê nữa. Nhưng mà em nghĩ nhá là thật ra là với Như Nhân á thì khi ở với Vi á lại thấy hợp hơn. Đúng rồi. Tại vì lúc mà Nhân ở với Thi á thì Nhân cũng cố gắng nói vòng vòng á, nó không có thu hút. Tới lúc mà vô với Vi á thì em thấy lúc đầu Nhân cũng còn cố nói vòng thì Vi hỏi thẳng luôn yes or no. Vi lật bài ngửa cho Nhân là tôi thích trực diện, thẳng thắn, Đúng nói rồi. thẳng luôn đi, vô vấn đề luôn đi. Ê, đoán không trừ phát nào nhá. Trời ơi. Ủa nhưng mà sao đoán được chúng là phẫu thuật thẩm mỹ ta? Cái ngành này nó rất là rộng ấy. Không, tại vì đúng không? Chỉ đơn giản là em bảo em đam mê làm đẹp thì anh nghĩ tới hẳn phẫu thuật thẩm mỹ thôi. Cái đó, cái công việc của em thì là em đang cùng kinh doanh cùng gia đình nhà em thôi. Gia đình thôi. Hiện tại em đang làm việc ở đâu? Hiện tại là đang ở Hà Nội. Nhưng mà sắp tới là em sẽ vào Sài Gòn. Wow. Sài Gòn hoa lệ hả? Xem là hoa hay lệ. Ok. Xem Hoa cho ai và lệ cho ai? Xem là hoa hay lệ. Em thì 2017 là đi học ở Hàn về thẩm mỹ. Thẩm mỹ tất cả mọi thứ luôn. Everything. Rồi đoán đúng cả hai rồi có thưởng gì không? Nó không có bữa ăn nào là miễn phí. Cái gì cũng phải trả lại bằng quyền lợi hết. Không, em có thể trả lại bất cứ thứ gì. Nhưng mà nếu mà không có thì như vậy là không công bằng. Công bằng hay không cũng là quyết định của em luôn. Mình biết tên nhau rồi nhỉ? Biết tuổi nhau rồi. Em đang 21 tuổi thì chắc là đang anh nghĩ là vừa đi học vừa đi làm thêm. Em là sinh viên và hiện tại thì công việc chính của em là em sẽ làm MC. Sự là hôm nay anh thấy em rất là năng động, nhiều năng lượng. Em thấy đó là cái ấn tượng mà nhiều người gặp em ai cũng nói. Em khá là tự tin với nụ cười của mình. Em cười nhiều. Cho dù khi mà em khá là mệt mỏi thì em cũng muốn làm mọi người ở xung quanh mình nhận được một cái năng lượng tích cực của mình. Còn khi mà em không được tích cực lắm thì em sẽ không muốn tiếp xúc với ai. Mình vui thì mình lan tỏa, mà mình buồn thì mình giữ cho mình mình giữ cho mình thôi. Yeah. Còn anh thì sao? Em muốn biết anh đang làm gì. Em đoán thử xem. Nhìn anh giống một businessman rồi đó. Giống một người làm văn phòng. Em nghĩ thế. Chứ em thực ra không có một cái idea nào khác. Anh thì anh không làm trong lĩnh vực nghệ thuật. Thậm chí là anh buổi tối ngày hôm nay anh ngồi đây anh cũng không bao giờ anh sẽ nghĩ là anh sẽ có thể tham gia một cái chương trình nào như thế này. Thứ nhất là anh khá là trầm. Anh làm về lĩnh vực game, anh có một công ty về game. Vậy là anh là làm về lĩnh vực game cũng hay. Cho anh mượn một cái gì đó. Thường những bạn làm về lĩnh vực game á rất là thông minh đó. Cực kỳ thông minh. Đúng rồi. Ôi, em cũng không thể tưởng tượng được là hôm nay em có thể ngồi đây. Buổi tối ngày hôm nay nó thật sự là bất ngờ. Bất ngờ này đến bất ngờ khác. Tại vì em cảm giác được là rất là rõ. Khi mà tụi mình chơi game với nhau, anh cảm giác gì về việc chị Trang tỏ tình với anh? Tại vì em là một người ngoài cuộc chứ em vẫn feel được cái cảm xúc đó. Em xin lỗi. Đỏ rồi Anh bảo rồi, Cường vào cứu Trang kìa. Ok anh. Để em. Thôi Tiệp sao lúc đấy Tiệp không ra cứu. Tiệp ra cứu là Trang khóc thêm đấy. Buồn ạ. Em đã kiểu đặt niềm tin khá là nhiều á, là anh ấy sẽ nhận ra em. Chắc là vậy rồi.
Vì tình yêu chẳng giống như anh đã mong, đưa tay lên mái tóc cô gái mùa đông. Vậy cho anh một phút yêu lòng có được không? Cảm giác mà biết người ta nhận ra mình và người ta từ chối mình ở đâu ha. Thôi cứ nghĩ là không nhận ra đi vậy. Tim lạc quan. Nhưng mà đúng là bạn Trang này thì so với bạn Công thì cũng hơi Không phù hợp. Công thì đang ở cái ngưỡng mà đang cần một cái người nào đó cũng có một cái độ sâu nhất định rồi. Đúng. Còn Trang thì lại đang quá là vô tư, vui thôi. Anh em thì ok. Đúng rồi. Chứ còn nếu như mà để xác định một mối quan hệ để tìm hiểu đi sâu thì chắc là Công cũng cảm thấy đâu đó nó sẽ có những cái nó hơi khó. Cũng phải công nhận là nãy anh Cường có nói là Thi rất là bắt mắt và có thể là sẽ vô gu của các bạn trai ở trong chương trình. Thì một người mà thông minh như Công á, nếu mà trong cái sự lựa chọn của bạn thì chắc chắn bạn sẽ phải lựa chọn một cái option mà đối với bạn đánh giá là cái option đó cao giá trị và đang có nhiều người cũng muốn theo đuổi thì bạn sẽ có cảm giác bạn thành công hơn. Nếu cá nhân anh và đến chương trình này anh sẽ chọn Trang. Bởi vì anh nghĩ là chọn Trang anh cũng không còn phải đánh đo và phải tranh đấu với ai hết. Mình nhận ra được là mình với anh ấy có một cái tình cờ, một cái định mệnh. Và có lẽ là mình đã tin vào cái điều đấy quá. Mình biết là Trang cũng dành tình cảm nhiều cho Công, không chỉ là sau khi Trang gửi bức thư mà trong cái quá trình mà tụi mình tương tác với nhau, mình cảm nhận được trong cái cuộc ăn tối với nhau thì mọi người có nói với nhau về việc là Trang và Công nói chuyện với nhau rất nhiều để cái nồi thịt bò cái món thịt bò nó hơi bị dai. Thì lúc đó mình cũng hơi cấn, mình nghĩ là thì chàng trai này có thực sự là dành tình cảm với mình hay không. Nhưng mà trước đó thì có một cái hành động là Công có ngồi đi lại và ngồi sát bên mình cái bữa tối vừa rồi và bạn ấy cũng thích care mình khá là nhiều và mình cũng hoang mang về cái câu chuyện này sẽ đi về đâu, nhưng mà cái cảm xúc thì vẫn là cảm xúc thôi và mình nên follow cảm xúc của mình. Bảo sao lúc mà Trang ngồi ăn thì cứ cúi gằm mặt nhỉ? Đúng không? Chắc lúc đấy cũng chưa biết đâu, lúc đấy nghĩ là Không, lúc đấy nhìn sẽ phải thấy gắp cho đồ ăn cho nhau là kiểu gì phải nhìn thấy chứ. Đúng không? Vậy là không, vậy có thể là Trang kém tinh tế để không nhìn thấy cho nên là mới viết thư. Thì Trang kiểu hồn nhiên ngây thơ mà. Hồn nhiên quá không có để ý. Thôi nhưng mà không sao hết, mình vẫn sẽ cố gắng. Ví dụ trong trường hợp là anh Công với cả bạn Thi, hai người không thể kết nối được với nhau và không có gì xảy ra vào đêm hôm nay cả, thì chắc chắn đấy là cơ hội của mình. Và mình chắc chắn là mình sẽ nắm bắt lấy cái cơ hội này. Anh nhận được 2 bức thư. Thì thật sự là anh đọc 2 bức thư đấy anh biết là ai. Trong đầu anh là mình cảm thấy rất là, thứ nhất là vui, may mắn. Mình thì mình lúc đó cảm giác là Trang rất là vui, mình rất là quý, nhưng mà nó không có cái xuất phát tình cảm, chỉ là sự quý thôi. Mình cũng chỉ biết là cảm ơn sự quan tâm của bạn Trang dành cho mình. Còn bất kỳ một cuộc tình nào thì mình nghĩ là tình cảm nó phải đến từ hai phía thì nó mới thực sự là hạnh phúc được. Anh em đấy. Anh em. Anh em rồi. Tình anh em. Quan điểm của anh về tình yêu là nó đến từ hai phía. Tức là mình thích người ta và người ta cũng phải thích mình. Em cũng nói rõ cho anh biết là ngay từ đầu em cũng không ấn tượng quá nhiều với anh, đúng không? Đúng rồi. Bức thư của em anh là buồn giàu, anh không muốn cho mọi người biết. Anh muốn giữ làm của riêng anh thôi. Thì em cũng có nói rõ là em ấn tượng với bạn Nhân, vì bạn ấy là người đã tiến về phía em ngay từ cái lần đầu bạn ấy bước ra. Và em cũng là người ấn tượng. Em đã trả lời từ buổi trưa ngày hôm nay chứ không phải để tới tối. Tại vì anh xuất hiện với một cái ngoại hình rất là kiểu hơi ngây ngô, hơi hiền. Nhưng mà khi mà tụi mình ngồi lại trong cái living room, ở trong cái phòng khách của cái lều, nói chuyện và tìm hiểu nhau từng người, thì em thấy anh cũng khá là kỹ càng và sâu sắc. Em cũng thấy khá là ấn tượng về anh này. Đề nghị phần thưởng nha. Nhưng mà nhá, khi mà anh đọc được bức thư ấy, anh có phân vân một ai đấy trong đầu nữa không? Cũng có. Cũng có 2 người. Nhưng mà cái phần mà một trong hai đó ấy, nó thiên về em phải khoảng 90% rồi. Cái tính cách của mỗi người.
thông qua lá thư, thông qua nét chữ đầu tiên là mình thấy Vi là một người khá là thẳng tính, và mình thích cái điều đó, tại vì một người thẳng tính với một người lý trí thì mình nghĩ sẽ hợp với nhau. Thứ hai là trước đó thì mình có một chút cái sự ấn tượng về bạn Thi hơn, nhưng mà sau cuộc nói chuyện, sau cuộc tâm sự sâu lắng đó ấy, thì mình lại cảm giác Thi và mình có những cái quan điểm khác nhau về tình yêu. Gần như là tất cả mọi cái sự quan tâm của mình đều dồn về bạn Vi hết. Năm nay rất vui, nhiều trải nghiệm mới. Rất là lâu rồi, nhiều cái kiểu bây giờ nó kiểu xã hội phát triển ấy, rất là lâu rồi mới có một cái trải nghiệm mà kiểu đi về thời kỳ đồ đá như này. Nguyên ngày hôm nay không sử dụng điện thoại luôn nha. Không có internet. Không có internet, không có cái gì hết. Cảm giác là được relax ấy. Anh thì rất là thích biển, anh đi hết tất cả các vùng biển ở Việt Nam mình. Em mê du lịch. Gọi là ngày trước ấy là dùng tất cả thời gian và tiền bạc còn dư để đi du lịch. Ok. Cái đồng tiền mà mình bỏ ra cho du lịch vẫn là đồng tiền nó cảm giác nó xứng đáng nhất. Mọi người bảo là đi du lịch tốn tiền như thế không thấy phí à? Nhưng mà đấy là khi mà mai sau ấy em có con rồi ấy, em mở cho con em xem, ê mẹ con ngày xưa như thế này đó. Em đâu có tiếc những đấy là thanh xuân cuộc đời em. Để mà ghi lại được những thanh xuân như thế, những người giàu chưa chắc đã làm được. Những gì anh thể hiện nó là 100% chân thật của Me too anh. nha. Em thấy nhà nó đẹp quá nè, em muốn đi coi thử là hôm nay tụi mình sẽ được ở đâu. Anh thì thích cái bể bơi này. Thực sự luôn, em muốn nhảy xuống lắm luôn á, mà đồ này thì không có nhảy được. Bây giờ mình đi vào thử xem xung quanh xem nhé. Anh nghĩ là buổi sáng cái bể bơi này ok. Wow. Thực sự là hôm nay anh thấy nhớ cái điều hòa. Dạ anh được ở điều hòa rồi đó. Trời ơi, khiếp quá. Có một cái giường và có 2 cái ghế sofa thì anh tính sao? Nằm đất cũng được. Anh làm sofa đi, anh muốn sao? Em muốn sao? Em muốn sao? Trời ơi, nhỏ lớn không biết ngủ với người lạ lần nào hết trơn á. Em ngủ ở đây đi. Tối nay anh sẽ nằm đây và em sẽ nằm quay lại, hai tụi mình nói chuyện. Nhau thôi ạ. Hai tụi mình tâm sự. Thôi hai người này nằm luôn trên giường. Hai cặp đôi là khác nhau hoàn toàn luôn á. Cảm xúc thì vẫn vậy. Nhân vẫn là một chàng trai kiểu nhẹ nhàng, ga lăng, quan tâm và để ý đến mình trong mọi lúc. Hiện tại để mà nói trên mức tình bạn một chút. Giờ em đi những đâu rồi? Việt Nam thôi bỏ qua nha. Ok. Việt Nam đi gần hết chưa? Gần đi. hết rồi. Không biết từ đâu như nào. Hai cặp đôi khác nhau hoàn toàn, hai style khác Tự nhau nhiên hoàn tưởng toàn. tượng mà Vi mà cho ngồi nói chuyện với anh Công thì không biết. Công nhận. May quá, hai cặp này là matching với nhau là phù hợp rồi. Qua cái chuyến đi chơi này á, thì thấy là Thi rất là thích Công luôn. Tình cảm dâng lên rất nhiều, tức là bạn nói liên tục và bạn cười liên tục. Thường con gái tụi mình mà thích ai là dễ biết không kiểm soát được, vui quá. Nhưng mà bạn Công á, thì lại ít thể hiện cảm xúc quá, cho nên là Công vẫn là một cái người rất là khó đoán nha. Nhưng mà đôi khi như thế con gái sẽ bị cuốn hút hơn. Đúng rồi. Cái đây mới làm cho con gái kiểu chứ tò mò. Mình thấy là con gái đôi lúc không thích kiểu con trai kiểu vồ vập quá đâu nhé. Đúng rồi. Thế à? Nhưng mà sau khi Việt coi như là không có cái đôi thành công á, thì Việt có trả lời phỏng vấn là thực ra là Việt có tình cảm với Linh. Mình đang cũng hơi phân vân là không biết là cái lời khẳng định này của Việt á là thật tâm là Việt có tình cảm với Linh thật, hay là sau khi mà mình cái đôi không thành công thì Việt lại cảm thấy là Việt muốn chuyển hướng qua Linh. Tập 2 vừa kết thúc với những tình tiết thú vị, với những sự lựa chọn khá bất ngờ. Và các bạn muốn xem cặp đôi nào sẽ nắm tay nhau ra về thì các bạn hãy đón xem Love Linh Show Đường dẫn tình yêu ở tập kế tiếp. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Ta bên nhau
xuyên qua thực tại. Đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại. Đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại. Đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại, đừng dừng lại. Dr. Cube biệt yêu để đẹp.